gentlemen, welcome all of you to the fashion show Wonderful Indonesia, inspired by culture at Vietnam International Fashion Fair 2018. Xin lần đầu tiên chào đón toàn thể các quý vị khách quý, các quý vị đại biểu đang có mặt trong sự kiện trình diễn thời trang vẻ đẹp Indonesia, sắc màu văn hóa ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, first and foremost, on behalf of the organizing committee, we would like to wish all of you health, happiness and success, and thank you for being here with us today. Lần đầu tiên, thưa quý vị, thay mặt cho ban tổ chức chương trình, Duy Dương xin gửi tới quý vị lời cảm ơn và lời chào trân trọng nhất. Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian quý báu của mình để tham dự trong buổi tối ngày hôm nay. And now, ladies and gents, to open the show tonight, we would like to invite all of you to enjoy the welcome dance performance by Dina and the dance group. Please enjoy. Và thưa quý vị, để bắt đầu cho buổi trình diễn ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị sẽ cùng hướng mắt lên sân khấu và thưởng thức tiết mục văn nghệ mở màn vô cùng sôi động đến từ Dina và nhóm múa. Và là một màn trình diễn vô cùng ấn tượng đến từ Dina và nhóm múa. Và kính thưa quý vị, good evening to His Excellencies Mr. Ibu Inu Hadi, Ambassador of the Republic of Indonesia, and dear Mrs. Alinda, Director General of National Export Development of the Ministry of Trade of the Republic of Indonesia, dear ambassadors of Thailand, Cambodia, Nora, and Excellencies, ambassadors and representatives of diplomatic missions in Hanoi, distinguished guests and representatives of private sectors.
My name is Dương, and it's such a great honor for me to accompany with all of you in tonight's show, and we hope all of you will have a great time together. Kính thưa các ngài đại sứ Indu Hadi, đại sứ đặc mệnh toàn quyền của nước Cộng hòa Indonesia tại Việt Nam, kính thưa bà Alinda, tổng vụ trưởng vụ phát triển xuất khẩu quốc gia thuộc Bộ Thương mại Indonesia, kính thưa các ngài đại sứ, đại diện của các tổ chức phái đoàn ngoại giao tại Hà Nội, thưa các quý vị khách quý, tôi tên là Duy Dương và ngày hôm nay tôi rất vinh dự được đồng hành cùng với quý vị trong buổi tối ngày hôm nay. Xin kính chúc quý vị chúng ta sẽ có những giây phút thật tuyệt vời trong buổi trình diễn thời trang ngày hôm nay. Ladies and gents, Indonesia is a country blessed with abundant resources in art, culture and heritage, comprising of thousands of islands, each with their unique rich needs and historical value. Indonesia defines the true meaning of beauty in diversity. Indonesia là một đất nước được ban tặng với nhiều nguồn tài nguyên phong phú về nghệ thuật, văn hóa và di sản, bao gồm hàng ngàn hòn đảo, và mỗi hòn đảo có sự phong phú và giá trị lịch sử độc đáo. Indonesia là biểu trưng cho vẻ đẹp của sự đa dạng. And now allow me first and foremost to inform all of you of Indonesia Pavilion Area and Tenants. Indonesia as a country partner of Vietnam International Fashion Fair 2018 and has facilitated 34 local brands in 26 booths to showcase their creations. From booth number 41 to 74, Indonesia Pavilion brings together selected fashion lines such as Batik Murah Manis, Batik Usha, Batik Opti, Datik Batik, Marita Batik, NK Collection, YYE Batik, Arisa Textile, Sidomukti, Wahyu Kanchana, Batik Soma, Kachik Ethnic, Prato Jewelry, Sunaka Jewelry, Artist Craft Jewelries, Biru Jewelries, Excellence Craft, Karaja Jewelry, Purama Craft, Coast Lasers, KKC Lasers Craft and Goods, Anta Lasers, These Dressers, Kais Lasers, Sandy Lasers, Emma Little Things, and Muhajiba Shoes, Super Upcycles, House of Destroy, Arula Bags, Ruby Craft, Basari, Max Banners, Casablanca, Sleeve Casablanca, and also Artist Richters and Baricias. And for me, I'm wearing a long sleeve batik shirt by Sidomukti Wahyu Kanchana, and my makeup is made by Venus Kimia Pharma, and thank you so much for all your support today. Và thưa quý vị, Indonesia là đối tác quốc gia của Việt Nam tại Hội chợ Thời trang Quốc tế năm 2018 với 26 gian hàng được trưng bày đến từ 34 thương hiệu nội địa của Indonesia. Từ gian hàng số 41 tới 74, các gian hàng của Indonesia mang tới các dòng sản phẩm thời trang nổi bật được lựa chọn như là các thương hiệu như là Batik Murah Manis, Batik Usha, Batik Oti và rất nhiều các thương hiệu thời trang nổi bật khác của Indonesia mà quý vị có thể thưởng thức tại các gian hàng của Indonesia ngay bên phía tay phải của chúng tôi ngay lúc này. Dear Excellencies and distinguished guests, ladies and gentlemen, wonderful Indonesia inspired by culture is an event rich in performing arts and culture where we will have fashion shows, singing and dancing performances as well as the lucky draw at the end of the event today. Và kính thưa quý vị, kính thưa các ngài đại sứ và các vị khách quý, vẻ đẹp của Indonesia, sắc màu văn hóa là một sự kiện với rất nhiều các màn trình diễn nghệ thuật và văn hóa đặc sắc. Chúng ta không chỉ được thưởng thức các màn trình diễn thời trang độc đáo và các tiết mục văn nghệ sôi động mà còn được nhận những phần quà ở trong phần bốc thăm trúng thưởng ở phía cuối chương trình. Và chúng tôi hy vọng rằng tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng nán lại đến những giây phút cuối cùng để có thể trở thành một trong những khán giả may mắn giành được những phần quà vô cùng đặc biệt và giá trị đến từ ban tổ chức. And now, without further ado, let us enjoy singing performances by the singer from Vietnam, Miss Đặng Lê Thanh Thảo, with the song named Destiny. Và ngay bây giờ không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa, chúng ta sẽ cùng đến với một ca khúc vô cùng sôi động đến từ ca sĩ Đặng Lê Thanh Thảo. Xin trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Lời đầu tiên cho các Thanh Thảo xin được gửi tới tất cả quý vị đang có mặt tại trong hội trường ngày hôm nay lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. So the first song I want to performance today with the name Destiny. Hope you like it. You are my destiny. You are my destiny. You are my destiny.
You are my destiny, destiny, that's my destiny. Let's get it on. Nụ cười suốt ta bao xa vắng, tình lời bình yên sao như đang cười ấy. Giờ một mắt em chưa thể trao cho ai niềm tin. Từ ngày xưa qua em đã đau, giờ người lại mang cho em sự yêu này. Người là tình yêu thật xa lối đi mà đến nơi ta. You are my destiny, nắm tay em xin đừng buông lời. Hôn lấy đôi môi đầy khói mơ, chẳng bận lòng ngày mai đây. You are my destiny,
What a super vocals! Thank you so much, Miss Đặng Lê Thanh Thảo. Xin được trân trọng cảm ơn ca sĩ Đặng Lê Thanh Thảo với những tiết mục vô cùng ấn tượng vừa rồi. And ladies and gentlemen, we shall continue with the Sekha Japan dance, a dynamic, angular, and intensely expressive dance from Bali, Indonesia. And now, please give a big round of applause to welcome all the artists from the dance troupe. Và thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng được chiêm ngưỡng cũng như là thưởng thức một tiết mục văn nghệ với tiết mục nhảy đến từ đảo Bali, Indonesia. Xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón các nghệ sĩ của chúng ta.
Và thưa quý vị, bạn Nhi của chúng ta cũng như là vũ đoàn thì bạn Nhi đã giành được giải thưởng học bổng văn hóa và nghệ thuật Indonesia tại Bali vào năm 2016. Và một lần nữa xin được cảm ơn Nhi cũng như là vũ đoàn đã mang tới một tiết mục văn nghệ vô cùng đặc sắc. Ladies and gentlemen, and now with much honor, I would like to call upon here as the stage Director General of National Sport Development of the Ministry of Trade of the Republic of Indonesia, Mrs. Alinda to deliver the opening remarks. Please warmly welcome her. Và thưa quý vị, ngay sau đây thì chúng tôi xin trân trọng kính mời bà Alinda, Tổng vụ trưởng vụ phát triển xuất khẩu quốc gia thuộc Bộ Thương mại Indonesia sẽ lên sân khấu để phát biểu khai mạc chương trình ngày hôm nay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening, ladies and gentlemen. Your Excellency Bapak Ibnu Hadi, Indonesian Ambassador to Vietnam, and Madam. Your Excellency Ambassador from embassies of Thailand, Cambodia, Mongolia, and representative from Norway Embassy, distinguished ladies and gentlemen. First of all, I would like to express our sincerely gratitude and appreciation for the warm welcome for all of you to visit this place. As today, this is my first time to come to Vietnam, and then I would like to introduce myself first. My name is Alinda. Actually, I'm a Director General for National Export Development. Xin được chào buổi tối tất cả các quý khách quý. Xin được đặc biệt kính chào ngài đại sứ Ibnu Hadi, ngài đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam của Indonesia. Xin được trân trọng gửi lời chào tới tất cả các ngài đại sứ đến từ Thái Lan, từ Norway, từ Campuchia và tất cả các quốc gia khác. Xin được trân trọng cảm ơn quý vị đã có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Và lần đầu tiên thì tôi xin được gửi tới quý vị lời chào cũng như là lời kính chúc sức khỏe trân trọng nhất. Và tôi xin tự giới thiệu, tôi là Alinda. Tôi chính là Tổng vụ trưởng của vụ phát triển xuất khẩu của Bộ Công Thương của Indonesia. Sorry, Excellency, there is a translator here. Yeah, we come here to Vietnam with 34 business people from Indonesia. It consists of some sector here that are fashion and accessory sectors. Và thưa quý vị, chúng tôi đến Việt Nam với 34 thương hiệu nội địa từ khu vực từ lĩnh vực thời trang cũng như là lĩnh vực trang sức và we set up our booth here, just right over there, Indonesian pavilion, and then we bring to you wide range of various fashion products such as cosmetics, toiletries, bags, shoes, and leather products, jewelry, textile and material, batiks and ethnic garments. Và thưa quý vị, như quý vị có thể thấy ở ngay bên phải phía tay của tôi thì đó chính là khu vực gian hàng của Indonesia. Và trong khu vực gian hàng của chúng tôi thì chúng tôi mang tới những sản phẩm rất là đa dạng trong lĩnh vực thời trang và mỹ phẩm, như là túi, như là giày và các sản phẩm về da, trang sức cũng như là may mặc. Please come and visit our pavilion over there. Và xin mời quý vị chúng ta hãy cùng nhau ghé thăm các gian hàng của Indonesia. Actually, our visit in here is to introduce the Indonesian fashion products and to improve business relation between Indonesia and Vietnam's businessmen. Và thưa quý vị, mục đích của chúng tôi đến đây là chính là gia tăng những mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam cũng như là Indonesia. In this occasion, please let me brief inform you that our trade relation between Indonesia and Vietnam is still low, but we hope that we can take this opportunity to increase our trade relation until 10 billion US dollar in 2020. Và thưa quý vị, trong dịp lần này thì tôi xin được nói ngắn gọn cho quý vị về những con số. Đó chính là ở Việt Nam và Indonesia thì có tổng khối lượng thương mại là khoảng tầm 3 tỷ đô, và trong thời gian tới thì chúng tôi hy vọng rằng sẽ có thể tăng cái con số này lên tới 10 tỷ đô la Mỹ. For the particular products such as fashion products,
Vietnam is the first choice supplier of Indonesian consumer among other ASEAN member countries. Và thưa quý vị, đối với các sản phẩm thời trang thì Việt Nam là một trong những lựa chọn, nhà cung ứng lựa chọn hàng đầu của Indonesia giữa các quốc gia Đông Nam Á. On the other hand, the export of Indonesian fashion products to Vietnam also continues to reach 23.81 million in 2017. Và bên cạnh đó thì cái lượng xuất khẩu của Indonesia, các ngành hàng thời trang may mặc vào Việt Nam cũng đã tiếp tục tăng trưởng, nó đã chạm tới mốc 23,81 triệu đô la Mỹ vào năm 2017 và vào tháng 1 đến tháng 8 năm 2018. Yeah, even Vietnam has only been at the 5th rank of export destination country for Indonesia fashion products among ASEAN countries members. Và dù vậy thì Việt Nam mới chỉ là đứng thứ 5 trong những cái quốc gia mà chúng tôi xuất khẩu hàng hóa dành cho các ngành hàng thời trang may mặc của Indonesia trong các quốc gia Đông Nam Á. Hence, the cooperation for both countries, business person, is needed to enhance the positive trends. Do đó chúng tôi tin rằng sự hợp tác giữa cả hai quốc gia và những doanh nhân của hai quốc gia thì sẽ là điều cần thiết để có thể tăng cường những mối quan hệ tích cực trong tương lai. Ladies and gentlemen, I would like to tell you that the Indonesian fashion industry was born from talented designers who are fully supported by extraordinary culture and local wisdom, which became the source of unlimited inspiration in producing new works. Và thưa quý vị, ngành lĩnh vực thời trang của Indonesia thì đã được phát triển bởi những nhà thiết kế vô cùng tài năng, những người đã được trang bị đầy đủ bởi những kiến thức về văn hóa cũng như là trí tuệ của người dân địa phương. Đó có thể trở thành nguồn cảm hứng bất tận để họ có thể phát triển công việc trong lĩnh vực thời trang. Yeah, at the fashion show that will be held shortly, Indonesian products will appear such as batik, lurik, and woven. These products are not just clothing products, but they are an artworks. For instance, batik is very different from other products from neighboring country, which are usually the result of manufacturing. Và thưa quý vị, ở trong sự kiện trình diễn thời trang sẽ được diễn ra ngay sau đây thôi, thì các sản phẩm của Indonesia sẽ được xuất hiện như là sản phẩm batik, lurik và woven. Và những sản phẩm này thì không chỉ là những sản phẩm thời trang bình thường mà chúng còn là những kiệt tác. Và ví dụ như là batik thì sẽ rất là khác biệt với các sản phẩm khác từ các quốc gia trong khu vực đang được sản xuất. It is really a handicraft. The process of making batik, I don't know, will be held after this exhibition by batik artists on the stage. To produce one batik cloth, it takes a long time, even months. Apart from the process, the uniqueness of Indonesian batik has a special philosophy that is manifested in its motif. Và thưa quý vị, các chất liệu vải thì đều làm hoàn toàn thủ công, và quy trình để có thể làm được vải batik thì sẽ được trình diễn cho quý vị ở trong show diễn ngày hôm nay. Và để sản xuất một tấm vải batik thì có thể nó sẽ mất rất nhiều thời gian, thậm chí là hàng tháng trời. Và ngoại trừ quy trình qua quá trình đó thì những điểm đặc biệt của vải batik Indonesia thì nó có một nguyên lý đặc biệt, nó có thể duy trì qua thời gian. Yeah, I believe that Indonesia and Vietnam's entrepreneurs can work together and develop their business to be even bigger than the present. Và tôi tin rằng là các doanh nhân của Việt Nam cũng như là Indonesia thì có thể hợp tác với nhau để có thể phát triển các sản phẩm và xây dựng những công việc kinh doanh một cách thuận lợi hơn. In this opportunity, I would like also to invite Vietnam entrepreneurs to come to Indonesia to visit more Indonesian products under the Trade Expo Indonesia that's going to be held on the October 16 until 20 October next year, 2019.
Và thưa quý vị, nhân dịp này thì chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời những nhà đầu tư, những nhà doanh nhân Việt Nam sẽ đến với Indonesia để có thể tham quan các sản phẩm của chúng tôi và tham gia vào hội trợ triển lãm của các sản phẩm sẽ được diễn ra vào tháng 10 năm sau. Without further ado, allow me to close my speech by expressing once again my highest appreciation to the ambassador of Indonesia in Vietnam and to everyone who has participated in this event. Let me stop here and we can further enjoy the art of a show from Indonesia. Và cuối cùng tôi xin phép được gửi lời chúc sức khỏe tới tất cả các quý vị khách quý, ngài đại sứ, các cơ quan thông tấn, truyền thông và tất cả các quý khán giả đã đến đây tham dự vào trong buổi tối ngày hôm nay. Và xin được trân trọng cảm ơn quý vị. Thank you very much. Assalamualaikum. Thank you so much, Mrs. Alinda, for your welcome remarks. And ladies and gentlemen, and we shall continue to the lyric fashion. Lyrics or stripe is a traditional handloom fabrics for Japanese clothing from 1700s. Always founded on surrounding Java, such as Central Java, Yogyakarta, and East Java rural area. Nowadays, the modern look of traditional hand-woven fabric from Java presented from our designers. Và thưa quý vị, thì ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với những màn trình diễn thời trang vô cùng ấn tượng đến từ các nhà thiết kế từ Indonesia. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với thời trang lurik. Lurik hoặc vải sọc là loại vải thủ công truyền thống để may quần áo của người Java từ những năm 1700, được tìm thấy quanh khu vực Java như ở vùng nông thôn của miền Trung Java, Yogyakarta và Đông Java. Ngày nay, kiểu dáng hiện đại của vải dệt thủ công truyền thống từ Java được thể hiện qua các sản phẩm của các nhà thiết kế của chúng tôi, Marita, Eka và Sidomukti. Và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức những bộ trang phục vô cùng ấn tượng đến từ các nhà thiết kế Indonesia. And now we would like to invite all of you to enjoy the lyric fashion collection from the designers from Indonesia.
Ladies and gentlemen, what a wonderful fashion collection from the Lyric Fashion Collection. Và xin được cảm ơn tất cả các người mẫu với những cái bộ sưu tập đến từ thời trang Lyric. Và thưa quý vị, để trong không khí ngày hôm nay của chúng ta được nóng hơn nữa, thì xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức các tiết mục văn nghệ đến từ ca sĩ Dương Quang Tú. Ladies and gentlemen, to make the atmosphere more exciting and good light, I invite all of you to enjoy the music performances by the singer Mr. Dương Quang Tú, and please enjoy. Mùa xuân ơi ngàn cùng câu hát, mùa xuân mang bao nụ cười, mùa xuân hân hoan chào năm mới, xuân vang chim kêu khắp trời, tay trong tay cùng đi dạo phố, vui xuân ấm lòng tràn, đôi môi em như là hoa đào thắm, bừng lên trong nắng xuân ơi, anh đi lên ta cùng nhau vui bước, vang lên trong bao nhộn nhịp, nghe trong con tim nâng nỗi say khao khát. Cho ta bao ước mơ. Trời mắt em sao lên từ xuân, hoa trong nắng lên mang trời nọ. Cánh tay anh đưa đi đón xuân đang về, cùng một xuân hát lên lời nhịp. Rạng ngời và một sao hoa ngập tràn trong phố vẻ môi xinh cười. Và khi vẫn non những ngày qua đôi mai đã vô tình mới, là khi em quen nhạc vang lên theo ca đôi xuân vai. Xuân an lành tiếng một màu tình yêu mãi xa nhân niềm mong ước của ta vẫn người trong bài xuân mới và xuân xuân đã về. Mùa xuân ơi mang câu hát, mùa xuân mang bao nụ cười, mùa xuân hân hoan cho năm mới, xuân vang chim kêu khắp trời, tay trong tay cùng đi dạo phố, vui xuân ấm lòng tràn, đôi môi em như là hoa đào thắm, bừng lên trong nắng xuân ơi, anh đi bên em ta cùng nhau vui bước, vang lên câu ôi nhẹ nhàng, nghe trong con tim từng đôi say khao khát, mùa xuân cho ta bao ước mơ. Trời mắt em sáng lên như xuân, hoa trong nắng ướt mắt trời nọ, cánh tay anh đưa đi đón xuân đã về, cùng một xuân hát lên lời tình yêu. Anh đi bên em ta cùng nhau vui bước, vang lên câu ca nhộn nhịp, nghe trong con tim dâng nỗi say khao khát, mùa xuân cho ta bao ước mơ. Trong anh mắt em sáng lên từ xuân, hoa trong nắng ướt mang trời nọ, cánh tay anh ướt đi đón xuân lại về, cùng một xuân hát lên lời tình yêu. Trong anh mắt em sáng lên từ xuân, hoa trong nắng ướt mang trời nọ, cánh tay anh ướt đi đón xuân lại về, cùng một xuân hát lên lời tình yêu. Xin ơn quý vị. Và bây giờ xin gửi tới quý vị một ca khúc rất là nhẹ nhàng và hơi lạ một xíu, một sáng tác rất mới của Tú. Và ngay bây giờ xin mời quý vị đến với một khúc mang tựa đề Chúng Ta. Xin được nhau. Lời nói anh yêu em rồi chìm đắm trong lời em yêu nhau bao ngày cứ mơ ra xa, nhưng nhìn tim anh đang lo sợ liệu em có tránh ngờ kẻ anh mất thì chỉ biết ngẩn ngơ. Chờ chuyện điều gì đó để giờ nói hết ra, nói hết ra, nụ cười nào say đắm. Nhiều lần quên nói về anh, từng nhiều lời phút đầu nhiều lần quên nói em sao bao nhiêu lời
che, bởi vì đã có anh sẽ luôn bên cạnh em. Chumbarat, chumbarat, say đã. Lời nói anh yêu em dù chỉ nói trong mình em điều nhạc cùng ba hơi cứ muốn nó xa. Vì nhịp tim anh đang lo sợ liệu em có chạy được đời để anh mơ thì chỉ biết ngân ngơ. Chờ chỉ điều gì đó để giờ nói hết ra lúc khi nó say đắm. Chumbarat, anh biết được. Và thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta đã được thưởng thức bộ sưu tập đầu tiên đến từ Indonesia, đó chính là Fashion Lyric. Và chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ hào hứng hơn nữa với phần thứ hai của chương trình, đó chính là màn trình diễn bộ sưu tập Batik Fashion. And ladies and gentlemen, Batik is recognized as one of the Indonesian identities, and UNESCO designated Indonesian Batik as a masterpiece of oral and intangible heritage of humanity in 2009. Batik is commonly worn during formal occasions such as formal meetings, communal greeting gatherings, weddings and traditional ceremony. Và thưa quý vị, Batik được biết đến là một trong những nét đặc trưng của Indonesia. Vậy UNESCO đã công nhận Batik của Indonesia là kiệt tác của di sản truyền miệng và phi vật thể của nhân loại vào năm 2009. Batik thường được mặc trong các dịp lễ trang trọng như các cuộc họp chính thức, các buổi họp mặt, tham dự đám cưới và các nghi lễ truyền thống. And now, ladies and gentlemen, please enjoy the Batik Fashion Collection. Và ngay bây giờ, thưa quý vị, xin mời quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức bộ sưu tập Batik Fashion.
Batik Collection. Thank you so much to the models for your contribution to today's event. Và đó là bộ sưu tập Batik đến từ Indonesia. Và xin chân thành cảm ơn rất nhiều các người mẫu của chúng ta đã mang tới những màn trình diễn vô cùng ấn tượng. And ladies and gentlemen, on the next we will enjoy the performance by Nhi and the dance crew with the dance named Tari Betawi, Ondel. Và thưa quý vị, ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng được thưởng thức tiết mục nhảy vô cùng ấn tượng đến từ Nhi và Vũ Đoàn. Cảm ơn Nhi cũng như là Vũ Đoàn nhảy đã mang tới một tiết mục vô cùng ấn tượng và đẹp mắt. Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một phần mà chắc hẳn là tất cả quý vị đều đang rất là ngóng chờ từ đầu chương trình đến bây giờ. Đó chính là phần bốc thăm trúng thưởng cũng như là trả lời câu hỏi đến từ phía chương trình và nhận được những phần quà từ ban tổ chức. And ladies and gentlemen, and now is a moment for all of you to receive the gifts from the organizing committee by joining the fun quiz of us. And now please listen carefully to this narration. Indonesia as a country partner at Vietnam International Fashion Fair 2018 and has facilitated 34 local brands in 26 booths to showcase their creation. Indonesia Pavilion brings together selected fashion lines such as batik and ethnic garment, accessory and jewelry, bags, shoes and leather products, and cosmetics. Indonesia Pavilion is located on my right side or your left side from the booth number 41 to 74. Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng nghe một đoạn giới thiệu sau đây. Và đoạn giới thiệu này sẽ chính là cơ sở để chúng ta trả lời các câu hỏi và nhận được những phần quà từ phía ban tổ chức. Thưa quý vị, Indonesia là một trong những đối tác quốc gia của Việt Nam tại hội chợ triển lãm thời trang quốc tế năm 2018. Và Indonesia thì có 34 thương hiệu với 26 gian hàng. Các sản phẩm của Indonesia tại gian hàng lần này thì mang tới những sản phẩm trong ngành thời trang hàng đầu như là batik và ethnic, thời trang và may mặc ethnic.
các phụ kiện cũng như là trang sức, túi hay là giày hay là các sản phẩm đến từ da cũng như là các sản phẩm trang điểm. Và các gian hàng của Indonesia thì được đặt tại phía bên phải của ban tổ chức lúc này cũng như là phía bên trái của quý vị nếu quý vị ngồi từ bên dưới sân khấu nhìn lên. Và and now there are some questions we would like to ask all of you, and if you are lucky and got the right answer, we will give you a very valuable special gift. And now this is the first question. Và bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi đầu tiên. How many brands are in Indonesia Pavilion, and please name 3. Và câu hỏi của chúng tôi là có bao nhiêu thương hiệu có mặt ở trong gian hàng của Indonesia, và nếu quý vị biết thì hãy kể tên 3 thương hiệu. Mình sẽ trả lời là có 34 thương hiệu. Là có Elisa House, Elisa Boutique, Opti và Usa House. It's the right answer. Vâng, xin được cảm ơn anh rất là nhiều với câu trả lời không thể chính xác hơn được nữa. Congratulations, and now we would like to invite to the stage we would like to invite Mrs. Atin Nafis from the Marita collection. Will give a present for a very lucky audience today. And thank you so much. And please take a photo with us. Okay, stay closer. Okay, done. Once again, congratulations. Xin cảm ơn anh rất là nhiều. Và một lần nữa xin được chúc mừng anh đã trở thành một trong những khán giả may mắn trong chương trình ngày hôm nay. Xin cảm ơn anh rất là nhiều. Và chúng tôi cũng xin được trân trọng cảm ơn bà Eti Nafis đến từ thương hiệu Marita Collection. And we also would like to thank you, Mrs. Eti Nafis from Marita Collection, for your presence in today's event. And now we will turn to the second question in today's event, and we will find who is the next lucky one. So listen carefully. The second question: how many booths Indonesia Pavilion has, and number of the booths from which number to which number? Và có bao nhiêu gian hàng của Indonesia tại triển lãm lần này, và ở các gian hàng đó thì đánh số thứ tự từ bao nhiêu tới bao nhiêu? Xin mời quý vị. And ladies and gentlemen, do we have any hand? Please raise your hand. Do you have an answer? She have an answer. Oh, please come to the stage. Xin mời chị sẽ cùng lên sân khấu. Có bao nhiêu gian hàng của Indonesia tại triển lãm lần này? 62 ạ. 62. Oh my God. You are not lucky this time, so try next time. 26 ạ. 26 is that the right answer? Okay, congratulations you, and please come to the stage and receive the present from the organizing committee. Once again, congratulations the boy, and please take a photo with us. Một lần nữa xin được chúc mừng cậu bé vô cùng may mắn của chúng ta. Thank you so much, Mrs. Alinda, and cảm ơn con rất là nhiều. Xin mời con hãy trở lại phía sân khấu cùng với bố mẹ của mình. How do you feel right now? Do you want to have more presents from the organizing committee? So we will turn to the question from our sponsor. Question from the Kimia Pharma brand. Please name 3 features of lipstick. Và sau đây là câu hỏi thứ 3. Xin quý vị hãy gọi tên 3 đặc điểm của son. Xin mời quý vị. Và ai có câu trả lời không ạ? Xin mời, vâng, một chàng trai ạ. Vâng. Yeah, it's blonde. And a lot of time it's red. Yeah, a lot of time it's red. Sometimes it's black. It's purple. It's pink. Very smart girl. Thank you so much for the right answer. Actually, we have no exact right answer for this question because you are so intelligent. So you will have a presence from the organizing committee. Come here. We would like to invite Miss Alpha, International Business Managers of Kimia Pharma, to the stage and give a present for a very lucky girl. Và ngay bây giờ chúng tôi xin trân trọng kính mời Alpha, chính là giám đốc kinh doanh quốc tế của thương hiệu Kimia Pharma, sẽ lên sân khấu để tặng một phần quà cho khán giả may mắn của chúng ta.
And please take a photo with us. And the gift is one package of Venus leaf cream from Kimia Pharma. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với thử thách thứ tư trong chương trình ngày hôm nay. Please mention 3 products to be wear on face. Và hãy kể tên 3 sản phẩm và các chị em phụ nữ thường dùng để làm tăng thêm sự xinh đẹp của mình trên khuôn mặt. And do you have any answer for this question? Please name 3 products that women wear on their face to make them more beautiful. So, oh my God! So I would like to give the chance for a very beautiful lady. We can have powder, base, and lipstick. And the gift is one package of Pulgasari skincare and decorative cosmetics from Gloria Original Cosmetics. Once again, congratulations. Xin cảm ơn các quý vị rất là nhiều. And now, ladies and gentlemen, we also have prepared one special and the last gift. And we all tell everybody that save the best for the last. And this gift is very special and valuable. And I'm just take a look at the price. It's quite exciting. Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với phần quà cuối cùng trong buổi tối ngày hôm nay. Và đây chắc chắn là một phần quà vô cùng đặc biệt dành cho tất cả các quý vị khách quý. And ladies and gentlemen, could you please find the sticker, the lucky sticker below the chair? Below the chair, we have prepared the lucky sticker for all of you. Và thưa quý vị, chúng tôi đã chuẩn bị những sticker may mắn gắn ở phía dưới của ghế của quý vị. Và không biết quý vị nào sẽ trở thành khán giả may mắn ngày hôm nay của chúng tôi ạ. Hãy tìm thật là kỹ ạ. Oh my God, we have very lucky ones. Please come to the stage. You'll feel luckier when you have the presence of Mr. Ibnu Hadi, Ambassador of the Republic of Indonesia. We come to the stage and give the presents for a very lucky lady. The gift you will receive is a handwritten batik fabric, a Tobalik motif, sponsored by Sido Motif Batik. Thank you to ambassadors and the very lucky audience in today's event. Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn cũng như là xin chúc mừng tất cả các quý khán giả đã rất may mắn trong buổi tối ngày hôm nay, và hy vọng rằng với những sản phẩm cũng như là phần quà đến từ ban tổ chức thì quý vị sẽ có những trải nghiệm thú vị với đất nước Indonesia cũng như là các sản phẩm của quốc gia xinh đẹp này. And once again, congratulations all the winners, and I hope all the winners give that you have experience about Indonesia and the products from this beautiful country. Và thưa quý vị, trong phần tiếp theo của chương trình thì chúng ta sẽ làm nóng lên không khí của ngày hôm nay một lần nữa với tiết mục nhảy hiện đại vô cùng sôi động đến từ nhóm Eastside. And now to make this atmosphere hotter, we would like to invite all of you to enjoy the next performance, the modern dance by Eastside, to the third collection of the fashion show, the Turn Noon Fashion. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng được thưởng thức một sưu tập thứ 3 trong buổi trình diễn thời trang ngày hôm nay, trang phục Turn Noon Fashion. But Turn Noon is a type of woven cloth handmade by yarns such as cotton, silk, and wool. Cloth is usually woven on a loom made from wooden frame, and Turn Noon fashion is generally worn ceremonially. However, modern designs and exceptional colors are behind this unique traditional fabric shown in this evening show. Thưa quý vị, Turn Noon là một loại vải dệt thủ công bằng sợi như cốt tông, lụa hoặc là len. Vải thường được dệt trên khung dệt làm từ khung gỗ, và thời trang Turn Noon thường được mặc theo trong nghi lễ và thiết kế hiện đại, và là màu sắc đặc biệt của thời trang này sẽ được thể hiện trong buổi trình diễn ngày hôm nay. Sau đây xin quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức.
you all the models for the first collection in today's fashion show. Xin cảm ơn các người mẫu rất là nhiều với những màn trình diễn vô cùng ấn tượng với bộ sưu tập thứ 3 trong buổi tối ngày hôm nay, bộ sưu tập Tudor Fashion. Ladies and gentlemen, Precious textiles have long been produced and created with handmade techniques and local elements with natural coloring dye, combined with gems and amazing detail craft and accessory. They create a stunning shot of inspiration for the fashion industry. Và thưa quý vị, dệt may từ lâu đã được sản xuất và tạo ra với các kỹ thuật thủ công và các yếu tố địa phương với thuốc nhuộm màu tự nhiên kết hợp với đá quý, thủ công và phụ kiện chi tiết tuyệt vời. Chúng tạo ra nguồn cảm hứng tuyệt vời cho ngành công nghiệp thời trang tại Indonesia. And our finest designers have expressed their own inspiration of their hometown and heritage. Each also has distinct visions about their native cultures and molds them into fascinating art in fashion designs. From a simple and humble look to extravagant and futuristic bronze, each of these legends have brought Indonesian old culture fashion to the world's runway. Và thưa quý vị, các nhà thiết kế giỏi nhất tại Indonesia đã bày tỏ sự hiểu biết của mình về quê hương và di sản của họ trong những thiết kế, và mỗi người cũng có tầm nhìn khác biệt về văn hóa bản địa và nhào nặn thành những trang phục với rất nhiều những khác biệt về nghệ thuật. Từ một vẻ ngoài đơn giản và khiêm tốn cho đến những bộ trang phục tương lai xa xôi và huyền ảo, tất cả những trang phục này đã đưa thời trang của Indonesia đến với những sản diễn cao cấp trên thế giới. And now we would like to invite all of the models come back to the stage and give you the chance to see all of the collection once again. Và bây giờ chúng tôi xin trân trọng kính mời tất cả các người mẫu sẽ cùng bước lên sân khấu và một lần nữa trình diễn với quý vị những trang phục vô cùng độc đáo đến từ Indonesia. To the stage, Mrs. Ashley Harris ordered this collection from the Maritime collection to the stage. And thank you so much for all of this unique design and all the contributions to the fashion industry of Indonesia. Once again, thank you all the models. And now, in this wonderful moment, we would like to invite the Ambassador of Indonesia, Mr. Ibnu Hadi, to give a present to the Mrs. Ashley Humphries from Maritime Collections. Please warmly welcome him. Và ngay sau đây thì chúng tôi xin trân trọng kính mời ngài đại sứ và phu nhân của ngài đại sứ sẽ lên sân khấu để trao những phần quà cũng như là lời cảm ơn đến từ nhà thiết kế Ashley Humphries đến từ Maritime Collections. Và xin mời quý vị. And now please take a photo with all the models and the ambassador and the wife ambassadors. Và thưa quý vị, xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc mừng cho sự kiện của chúng ta đã thành công tốt đẹp. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause and congratulations on the success of today's event. And this is the end of the show tonight. Excellencies, distinguished guests, and sincerely thank you for your attention and kind support for the event. Once again, thank you, the ambassador, and all of the distinguished guests, the Ashley Humphries from Maritime Collection, for being here today with us. And we also would like to thank you all of you for your kind support for the event. Wonderful Indonesia inspired by culture. Indonesia Pavilion is at the booth number 41 until 74, consists of textile, material, accessory and jewelry, bath shoe and leather products, and cosmetics. Thank you once again and see you at the next event from Indonesia.